Một thực tế chết người cho thấy khi rắn bị đứt lìa đầu thì miệng nó vẫn có thể cắn người nếu ta tiếp xúc gần hoặc là chạm vào bộ phận này. Thương lượng lao động thời điểm này được cho là tập trung và đổ dồn về một lượng lớn. Về khoa học thì cơ bản nó một phản ứng cơ thể, dạng sống còn lại của nó khi đứt lìa. Thực tế là đã có vài trường hợp tử vong trong tình huống trớ trêu quái đản ở trên. Meng Pham là đầu bếp sống tại thành phố Phật Sơn, phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, đang chuẩn bị món đặc sản chế biến từ thịt rắn hổ mang xiêm. Khoảng 20 phút sau khi cắt phần đầu rắn, Meng thu và vứt nó vào thùng rác. Tuy nhiên thì phần đầu rắn vẫn còn sống, nó đã cắn và truyền lượng nào độc nguy hiểm vào người đầu bếp, khiến anh tử vong ngay lập tức. Những câu chuyện này thì rất là thường thấy và xảy ra trên khắp thế giới. Thế nên là đừng bao giờ chủ quan nhé. Nếu anh em thấy rắn đã bị chặt, còn mỗi cái đầu không, cũng đừng dại dột mà lớ ngớ lại gần. Rắn có thể ăn thịt đồng loài, có độ dài hơn cả bản thân nó. Rắn ăn rắn thì sẽ như thế nào? Thậm chí là còn ăn con to dài hơn nó. Câu hỏi này đã được một nhóm các nhà khoa học ở Đại học Tổng hợp Toronto, Canada, đứng đầu là chuyên gia sinh học Kay Jackson, tiến hành một nghiên cứu dài kỳ và phát hiện thấy khi đói, rắn độc có thể nuốt tươi cả những con có độ dài lớn hơn chính bản thân của nó. Ban đầu thì nó dùng nọc độc để tấn công con mồi. Sau khi con mồi bị hạ gục, nó bắt đầu nuốt chửng từ phía đầu. Con rắn dùng hàm để ngoạm và sau đó dùng cột sống để ép và kéo con mồi vào trong. Khi đã nuốt hết con mồi, con rắn bắt đầu nôn ói dịch tiết để giảm áp dạ dày và giúp cho việc tiêu hóa được dễ dàng hơn. Theo nghiên cứu, rắn là loài động vật ăn thịt đồng loại nhiều nhất trong tự nhiên. Cây mengut có thể kháng lại nọc độc của rắn. Trong tự nhiên thì kẻ thù của cả lò nhà rắn là bọn cây mengut. Loại này gần như rất là thích gây chiến, tấn công và thậm chí sơi đuôn được các loài rắn, đặc biệt là rắn độc hung dữ. Sở dĩ chúng làm được điều này vì cơ thể cây mengut có một hệ thống miễn dịch đặc biệt, càng giúp cho nọc rắn hoạt động khi vào cơ thể. Nhìn mặt con cây thì giống chó, nhưng mà hung dữ và bá đạo, còn hơn con bót ở nhà của chúng ta rất là nhiều, phải không nào? Loài vật này có thể giết chết một rắn hổ mang chúa dài tới 3 mét, nhờ vào khả năng né đòn mổ, quấn của rắn cực kỳ nhanh và tấn công lại rất là chính xác. Bộ lông dày của nó giúp chống lại chất độc của rắn và thường dày gấp 20 lần so với loài chuột. Đặc biệt, trước khi chính thức tấn công, con cây thường mê hoặc con rắn bằng cái nhìn nhằm chằm và làm cho rắn trở nên bất động. Sinh sản độc tính. Trước đây thì đã chứng minh về việc giống cái của số loài như là rồng Komodo, cá mập, là gà Tây có thể sinh đẻ được và không cần sự thụ thai của giống đực. Tuy nhiên thì những loài đó đều được nuôi nhốt. Nhưng vào năm 2012, một nhóm các nhà khoa học nghiên cứu sự đẻ trứng của rắn hổ mang nước và rắn hổ mang chúa ở Bắc Mỹ đã bị sốc khi phát hiện ra khoảng 2,5 đến 5% rắn là sinh sản độc tính. Hiện tượng được gọi là sinh sản đơn tính và lý do thì vẫn chưa được sáng tỏ. Ở vị trí thứ 6, hệ cùng ta đến với cả một làng rắn hổ mang. Một cộng đồng bản địa gọi là Ban Cấp Sang Nga thuộc vùng Đông Bắc Thái Lan có niềm đam mê nguy hiểm đối với loài rắn. Bên ngoài hầu hết các ngôi nhà trong làng đều có một cái thùng gỗ để chứa một con rắn dài. Tất cả được bắt đầu vào những năm 1950, khi một bác sĩ đề nghị người dân thị trấn gây giống loài rắn và đưa rắn hổ mang vào chương trình để giúp thành phố trở nên nổi tiếng. Và sự thật đúng là như vậy. Ngôi làng thì có một rạp xiếc và vào mỗi năm họ tổ chức tất cả các loại trò chơi liên quan đến rắn. Người dân ở bang Koksanga coi loài rắn như vật nuôi và con cái của họ từ khi còn nhỏ sẽ đứng dậy để đối phó với chúng. Nọc độc của rắn để chế tạo thành thuốc. Nọc độc của rắn được tạo nên bởi nhiều enzyme và protein. Nó có thể là độc tố thần kinh hoặc là độc tố máu. Khi lọt được vào cơ thể động vật, chất độc của rắn lan truyền nhanh chóng và phá hủy hệ thần kinh hoặc là hệ tuần hoàn.
Rắn hổ mang chúa thì giết chết voi chỉ bằng một nhát cắn mà thôi. Loài rắn giết chết hơn 40.000 người mỗi năm, thậm chí có thể lên tới 100.000 người nếu được thống kê đầy đủ. Khoảng một nửa số đó chủ yếu là ở Ấn Độ. Thế nhưng không thể phủ nhận siêu ích mà lao động của rắn mang lại. Từ lâu trong y học, lao động của rắn đã được dùng để chế tạo các loại thuốc khác nhau. Trong đó, lao động của loài rắn tìm thấy trong hố mỏ Brazil có thể được dùng để chế tạo thuốc điều trị huyết áp cao cực kỳ hiệu quả. 4. Có khoảng 1/3 người trưởng thành sợ rắn đến ám ảnh. Chứng sợ hãi loài rắn, còn gọi là chứng ophiophobia, là một trong những nỗi sợ ám ảnh phổ biến nhất trên toàn thế giới. 10% dân số thế giới bị hội chứng sợ rắn và nó xảy ra ở bất kỳ độ tuổi hay giới tính nào. Tức là có khoảng 1/3 người trưởng thành khiếp vía với loài động vật này. Những người mắc chứng bệnh này sẽ cảm thấy sợ hãi không chỉ khi chạm vào rắn mà ngay cả lúc nhìn hình ảnh hay là thậm chí nghe người khác nói đến loài bò sát này. Họ cũng có thể không ngon lành được, thậm chí là dẫn đến đột tử vì nhồi máu cơ tim do quá là hoảng sợ. Như là trường hợp của một nhân viên lái xe ủi của công trường đang thi công ở Liêu Ninh, Trung Quốc đã đột tử vào ngày 4 tháng 8 năm 2014 khi bắt gặp một chú rắn khổng lồ. Quá là ghê đi mà. Ở vị trí thứ 3 thì đó chính là sự thật. Thân rắn hoạt động phụ thuộc vào nhiệt độ. Các con rắn rất tự nhiên từ ánh sáng của mặt trời và làm ấm cơ thể. Nếu nhiệt độ dưới 10 độ C, gần như cơ thể chúng bị biến động nhiệt và hoạt động rất là yếu. Một số loài chăn ở các vùng đất hoang dã, khắc nghiệt như là chăn đá châu Phi, có thói quen ngủ hè trong những ngày nóng nực. Giấc ngủ này tương tự với giấc ngủ đông. Khi ngủ, chúng sẽ cuộn tròn thành nhiều vòng, giống như tấm thảm tròn tiền đen. Nhưng chớ có dại dột mà dẫm lên hay đi chơi dọc tấm thảm này nhá, kẻo tỏi mạng đi chơi. 2. Loài rắn tượng trưng nhiều ý nghĩa khác nhau. Từ xa xưa thì người Ai Cập đã xem rắn là biểu tượng của hoàng gia và thần linh. Trong truyền thống Do Thái và Hindu giáo, nó tượng trưng cho niềm đam mê và ham muốn tình dục. Và người Roma lại coi con rắn là biểu tượng của tình yêu vĩnh cửu. Ngày nay thì một số người châu Á, đặc biệt là Việt Nam, Trung Quốc, tin rằng uống máu rắn, nhất là rắn hổ mang, sẽ làm tăng khả năng tình dục và ham muốn. Máu được lấy ra từ con rắn sống và sau đó trộn với rượu và uống. Ở Việt Nam, việc ngâm rượu rắn cũng khá là phổ biến. Tuy nhiên hương vị không mấy dễ chịu và khả năng những người làm rắn chưa lấy chất độc trong mình nó ra khỏi cơ thể, khiến cho tỷ lệ ngộ độc thậm chí là tử vong cực cao. Và vị trí đầu tiên người sai chúng ta này đó chính là sự thật. Rắn không bị chết đói. Theo nghiên cứu của Đại học Arkansas ở Mỹ thì giống như chăn, rắn có thể không ăn hàng tháng trời nhưng vẫn phát triển bình thường với độ dài. Điều này được thực hiện bằng cách tiết giảm quá trình trao đổi chất của cơ thể tới 70%. Kết quả nghiên cứu trên của Đại học Arkansas được công bố trên tạp chí Zoology số tháng 9 năm 2012 dựa trên nghiên cứu ở 62 con rắn chuông có màu sắc da khác nhau chuyên sống ở miền Tây nước Mỹ. Loài rắn này có những thay đổi hóa sinh rất đặc biệt nên giúp chúng có thể tồn tại mà không cần ăn hàng tháng trời. Trong giai đoạn đầu không ăn, tốc độ đốt cháy calo của rắn mang tính lựa chọn, tiêu hao mỡ dự trữ, sau đó tốc độ chuyển hóa giảm dần để giúp chúng tồn tại. Và đây cũng là tiêu chí giúp giảm tiến hóa. Tuy đã thực hiện nhiều nghiên cứu, nhưng những bí ẩn liên quan đến khả năng nhịn ăn của loài rắn đến nay con người vẫn chưa biết hết.